Có bao giờ bạn trải qua cảm giác này chưa? Giữa đêm muộn, khi vạn vật đã chìm vào tĩnh lặng, bạn nằm trên giường, bật màn hình điện thoại lên, bạn lướt qua hàng chục, hàng trăm bài viết, xem những video ngắn, thả tim cho những người xa lạ, đọc những dòng bình luận đầy tranh cãi. Bạn lướt mãi cho đến khi hai mắt mỏi nhừ, đầu óc quay cuồng. Nhưng ngay khi bạn tắt màn hình, đặt điện thoại xuống, một khoảng không gian đen ngõm hiện ra trước mắt, và kéo theo đó là một nỗi cô đơn trống rỗng, một sự bất an mơ hồ bóp nghẹt lấy lồng ngực bạn. Chúng ta đang sống trong một kỷ nguyên kỳ lạ nhất của lịch sử loài người, một thời đại mà con người có thể kết nối với nhau trên toàn cầu chỉ bằng một cái chạm nhẹ vào màn hình, nhưng lại chưa bao giờ chúng ta thấy cô đơn, lạc lõng và xa cách đến thế. Ta có hàng ngàn bạn bè trên mạng xã hội, nhưng khi gặp giông bão cuộc đời, ta chẳng tìm nổi một người để ngồi xuống uống chén trà, lắng nghe ta thở dài. Ta có thể dành hàng giờ đồng hồ để tán dương, tranh luận hoặc soi mói cuộc sống của một người vô danh trên mạng, nhưng lại không thể kiên nhẫn ngồi nghe cha mẹ, vợ chồng hay con cái của mình nói một câu trọn vẹn trong bữa cơm gia đình. Chúng ta tự hào rằng mình đang làm chủ công nghệ, làm chủ thế giới ảo, nhưng thực tế chúng ta đang bị công nghệ thao túng. Mạng xã hội giống như một dòng nước xoáy khổng lồ, cuốn phăng sự chú ý của chúng ta đi mỗi ngày. Nó biến con người thành những sinh thể đói khát cảm xúc. Chúng ta đói khát những lượt thích, những lượt chia sẻ, những lời ca tụng ảo tưởng. Và để thỏa mãn cơn đói khát ấy, chúng ta vô tình đánh mất đi tài sản quý giá nhất của một đời người. Đó là sự tỉnh thức, là chánh niệm, và là khả năng sống trọn vẹn trong từng phút giây thực tại. Nhà Phật gọi trạng thái này là sự phóng dật, tức là tâm trí luôn chạy theo các trần cảnh bên ngoài, bị các sắc tướng, âm thanh trên mạng xã hội dắt mũi, khiến tâm không lúc nào được định, lòng không lúc nào được yên. Chúng ta cứ ngỡ mình đang giải trí, đang thư giãn, nhưng thực chất hệ thần kinh và tâm thức của chúng ta đang bị vắt kiệt từng giây, từng phút. Trong giáo lý kinh điển của đạo Phật, nghiệp được tạo thành từ 3 con đường: thân nghiệp, hành động của thân thể; khẩu nghiệp, lời nói phát ra; và ý nghiệp, suy nghĩ trong tâm trí. Từ ngàn năm trước, khi công nghệ chưa ra đời, để tạo một cái khẩu nghiệp, con người phải gặp mặt nhau, phải mở miệng nói ra những lời cay độc. Nhưng ngày nay, ở thời đại số, cấu trúc của nghiệp đã thay đổi một cách tinh vi và đáng sợ hơn rất nhiều. Nghiệp mạng xã hội chính là sự biến tướng nguy hiểm của khẩu nghiệp và ý nghiệp, được thực hiện thông qua những đầu ngón tay. Nhiều người có một lầm tưởng rất ngây thơ rằng mạng là ảo, nick là ảo, nên những gì mình làm trên đó cũng là ảo. Chẳng ai biết mình là ai, và vũ trụ cũng chẳng rảnh để phân định. Đây chính là một sự vô minh cực kỳ lớn. Luật nhân quả của vũ trụ vận hành dựa trên động cơ và ý niệm trong tâm của bạn, chứ không dựa trên cái màn hình điện thoại hay cái tên tài khoản của bạn. Khi bạn ngồi trong bóng tối, dùng một cái tài khoản ẩn danh để viết một dòng bình luận nhục mạ, mỉa mai hoặc hạ bệ danh dự của một người khác, thì ngay trong khoảnh khắc đó, ý nghiệp và khẩu nghiệp của bạn đã chính thức được thành lập. Động cơ của bạn lúc đó là gì? Là sự ganh tị, là lòng sân hận, là sự kiêu ngạo,
muốn thể hiện cái tôi của mình cao hơn người khác. Năng lượng tiêu cực đó phát xuất từ tâm bạn, đi qua đầu ngón tay, truyền lên không gian mạng, và nó ngay lập tức găm vào tâm thức của người nhận, gây tổn thương cho họ. Người kia có thể đau khổ, có thể khóc, thậm chí có những người đã tìm đến cái chết chỉ vì những lời bạo lực mạng. Khi bạn gián tiếp hoặc trực tiếp đẩy một chúng sinh vào con đường đau khổ, bạn nghĩ phước báo của mình có còn nguyên vẹn không? Đức Phật dạy trong Kinh Pháp Cú: trong các pháp, tâm dẫn đầu, tâm làm chủ, tâm tạo tác. Nếu nói hoặc làm với tâm ô nhiễm, sự khổ sẽ theo sau như bánh xe quay theo chân con vật kéo. Bên cạnh những dòng bình luận ác ý, còn một loại nghiệp mạng xã hội đáng sợ không kém. Đó là nghiệp từ những nút bấm chia sẻ. Nhiều người có thói quen lướt thấy một tin đồn giật gân, một vụ bê bối chưa rõ thực hư của một cá nhân hay một tổ chức, liền lập tức bấm nút chia sẻ về trang cá nhân của mình, kèm theo những lời phán xét hùng hồn. Bạn nghĩ rằng mình chỉ đang chia sẻ thông tin, mình vô tội. Nhưng nếu thông tin đó là sai sự thật, nếu thông tin đó bóp méo sự thật và làm hủy hoại thanh danh, cuộc sống của một con người, thì bạn chính là một mắt xích trong chuỗi tạo nghiệp tập thể. Trong nhà Phật, đây gọi là cộng nghiệp. Bạn có thể không phải là người trực tiếp cầm dao chém họ, nhưng bạn là người đã góp một tay đẩy họ vào pháp trường của dư luận. Một cái bấm nút chia sẻ vô tội vạ của bạn có thể lan truyền đến hàng ngàn người khác, và cái ác nghiệp đó cứ thế nhân lên theo cấp số nhân. Nghiệp tạo ra chỉ trong một giây bấm máy, nhưng cái quả gánh chịu có khi phải mất cả đời, thậm chí là nhiều kiếp sau mới trả hết. Có một câu hỏi đặt ra là: tại sao có những người trên mạng xã hội trông rất đạo mạo, rất hay nói đạo lý, hoặc cuộc sống của họ rất hào nhoáng, nhưng cuộc đời thực của họ lại gặp rất nhiều lận đận? Tại sao họ làm ăn hay thất bại, gia đình hay lục đục, và bản thân họ luôn sống trong tâm trạng bất an, lo lắng? Câu trả lời nằm ở sự tổn phước âm thầm từ việc dùng mạng xã hội sai cách. Phước báo của một con người giống như một tài khoản ngân hàng tâm linh. Mỗi một hành động thiện lành, một lời nói ái ngữ, một ý niệm từ bi là ta đang gửi tiền vào tài khoản. Ngược lại, mỗi một lời chỉ trích, một hành vi sân hận, một sự phán xét ác ý là ta đang rút tiền ra. Khi bạn tham gia vào các cuộc bóc phốt, tấn công mạng, hay đơn giản là dành cả ngày để đi soi mói, chê bai người này mặt xấu, người kia sống lỗi, bạn đang tự tay đục một cái lỗ thủng rất lớn trên chiếc bình chứa phước báu của mình. Phước báu cứ thế rò rỉ ra ngoài mỗi ngày, qua những dòng trạng thái đầy oán hận, qua những cái icon chế giễu, đến khi tài khoản phước báu cạn kiệt, tai ương, tật bệnh và xui xẻo trong đời thực sẽ ập đến như một điều tất yếu. Lúc đó bạn lại than trời trách đất sao số phận mình hẩm hiu, mà không biết rằng chính mình đã đốt sạch phước của mình qua chiếc điện thoại di động. Hệ lụy nhãn tiền nhất của nghiệp mạng xã hội chính là sự bất an của tâm trí. Khi bạn gieo rắc năng lượng tiêu cực, bạn sẽ nhận lại chính năng lượng đó. Người hay đi soi mói người khác trên mạng thì trong đời thực luôn sống trong trạng thái nghi kỵ. Họ sợ hãi người khác cũng sẽ soi mói, phán xét và nói xấu mình như cái cách mình đã làm với người ta. Họ trở nên phụ thuộc vào thế giới ảo. Một ngày không có tương tác, không có ai like, không có ai bình luận là họ cảm thấy bồn chồn, hoang mang,
thấy mình như bị bỏ rơi. Nhà Phật gọi đây là sự trói buộc của bản ngã. Bản ngã của chúng ta trên mạng xã hội được nuôi dưỡng bằng những ảo ảnh. Chúng ta xây dựng một hình tượng thật đẹp, thật hoàn hảo để người ta ngưỡng mộ, nhưng sâu thẳm bên trong, ta biết rõ mình không phải như vậy. Sự mâu thuẫn giữa con người thật và con người ảo tạo ra một hố sâu ngăn cách, làm nảy sinh các chứng bệnh thời đại như trầm cảm, rối loạn lo âu. Càng lướt mạng, con người càng có xu hướng so sánh mình với người khác, thấy ai cũng giàu có, hạnh phúc, thành công, còn mình thì thấp kém, bất hạnh. Lòng đố kỵ từ đó sinh ra, và đố kỵ chính là ngọn lửa thiêu rụi mọi mầm mống của sự bình an. Đạo Phật không phải là một tôn giáo lánh đời, bắt con người phải trốn chạy thực tại, phải đập bỏ điện thoại hay vào rừng sâu núi thẳm để cách ly với công nghệ. Tu hành đích thực là tu ngay trong lòng cuộc sống, đối diện với các nghịch cảnh mà tâm không lay động. Mạng xã hội là một thực thể của thời đại. Nó không có tánh tốt cũng không có tánh xấu. Nó tốt hay xấu, là phước hay là họa, tất cả phụ thuộc vào cách bạn sử dụng nó. Nếu mạng xã hội có thể là nơi tạo nghiệp khủng khiếp nhất, thì nó cũng chính là môi trường giúp bạn tích lũy phước báu nhanh nhất và rộng lớn nhất nếu bạn biết cách tu tập. Nhà Phật gọi đây là phương pháp tu trên mạng, biến chiếc điện thoại thành một pháp khí tu hành, biến những đầu ngón tay thành đòn bẩy, gieo rắc hạt giống thiện lành. Để làm được điều này, bước đầu tiên và quan trọng nhất là bạn phải thực hành chánh niệm trước màn hình. Mỗi khi bạn cầm điện thoại lên, hãy giữ một sự tỉnh thức cao độ. Trước khi định gõ một dòng bình luận, định viết một bài đăng, hay định bấm nút chia sẻ một thông tin nào đó, hãy thực hành quy tắc dừng lại 3 giây để tự vấn bản thân mình 3 câu hỏi sau. Lời này có đúng sự thật không? Nếu là tin đồn, tin chưa kiểm chứng, tuyệt đối không chia sẻ, không bình luận. Lời này có xuất phát từ lòng từ bi không? Hay chỉ để thỏa mãn sự tức giận, kiêu ngạo của bản thân? Lời này có mang lại lợi ích và sự bình an cho người nghe không? Hay nó sẽ làm tổn thương và gieo rắc sự thù hận? Nếu câu trả lời có bất kỳ sự nghi ngờ nào, hãy lập tức buông ngón tay ra, xóa dòng chữ đó đi và tắt màn hình. Việc bạn kiềm chế được một dòng bình luận ác ý trong lúc nóng giận trên mạng, công đức đó không khác gì việc bạn nhường nhịn một người đang chửi bới mình ngoài đời thực. Đó chính là sự thực hành của hạnh nhẫn nhục. Thay vì dùng mạng xã hội để tiêu thụ những năng lượng rác, những thông tin tiêu cực, bạn hãy biến trang cá nhân của mình thành một mảnh đất thanh tịnh. Hãy chia sẻ những câu chuyện tử tế, những bài học đạo lý sâu sắc, những hình ảnh đẹp về tình người, hoặc những lời động viên chân thành đến những người đang gặp khó khăn. Một lời khen ngợi, động viên một cách chân thành, có ý thức đến một người đang bế tắc có thể cứu rỗi cả một cuộc đời của họ. Khi bạn dùng mạng xã hội để lan tỏa ánh sáng của tình thương và trí tuệ, trang cá nhân của bạn sẽ biến thành một ngôi chùa tâm linh ảo, nơi bất kỳ ai ghé thăm cũng cảm nhận được sự mát lành, bình an. Phước báu từ đó mà sinh ra, thầm lặng nhưng vô lượng vô biên. Kiếp người ngắn ngủi lắm, ngoảnh đi ngoảnh lại đã đi hết nửa đời người. Bạn có muốn khi mình nhắm mắt xuôi tay, nhìn lại cuộc đời, tài sản duy nhất bạn để lại là những tháng ngày chìm đắm trong thế giới ảo, những cuộc tranh cãi vô thưởng vô phạt trên mạng không? Chắc chắn là không. Khi đứng trước ngưỡng cửa của sự vô thường, danh vọng ảo,
số lượt theo dõi hay những lời khen chê trên mạng sẽ tan biến như một làn khói. Thứ duy nhất ở lại, bảo vệ và đi theo bạn qua cửa tử chính là cái tâm thanh tịnh và nguồn năng lượng phước báu mà bạn đã tích lũy được trong đời thực. Vì vậy, con đường tối hậu để tìm lại sự bình an đích thực chính là học cách buông bỏ những ảo ảnh trên mạng xã hội để quay về tưới tẩm cho thực tại. Hãy bắt đầu từ những hành động nhỏ nhất mỗi ngày. Hãy thiết lập cho mình những khoảng thời gian cách ly công nghệ cố định trong ngày. Khi bước về đến nhà, hãy để điện thoại ở một góc xa. Hãy dành trọn vẹn thân tâm của mình cho gia đình. Hãy ngồi xuống, nhìn thật sâu vào mắt của người bạn đời, nắm lấy bàn tay của cha mẹ, lắng nghe con cái kể chuyện trường lớp bằng tất cả sự thấu hiểu và tình yêu thương chân thành. Hãy để năng lượng của sự hiện diện đích thực chữa lành cho những mối quan hệ đang dần bị nguội lạnh bởi sự xuất hiện của những chiếc màn hình điện thoại. Hãy học cách tận hưởng sự cô đơn trong chánh niệm. Sự cô đơn không đáng sợ như bạn nghĩ. Nhà Phật xem sự cô đơn, tĩnh lặng là cơ hội vàng để con người quán chiếu tự thân. Thay vì hễ thấy trống trải là vớ lấy điện thoại để khỏa lấp, bạn hãy thử ngồi yên một chỗ. Hãy lắng nghe hơi thở của mình đi vào, đi ra. Hãy cảm nhận dòng chảy của sự sống đang vận hành trong cơ thể bạn. Hãy ngắm nhìn một bông hoa ngoài ban công đang lặng lẽ nở. Lắng nghe tiếng chim hót ngoài cửa sổ. Hãy thưởng thức một ly trà nóng trong sự chậm rãi, thư thái. Khi bạn biết quay về nuôi dưỡng nội tâm, tự khắc bạn sẽ tìm thấy một nguồn suối bình an tự thân mà không cần phụ thuộc vào bất kỳ lượt tương tác nào trên mạng xã hội. Thế giới ngoài kia dẫu có ồn ào, mạng xã hội dẫu có đầy rẫy những thị phi và cạm bẫy, nhưng nếu tâm bạn giữ được sự tỉnh thức, bạn sẽ luôn vững vàng như một hòn đảo giữa đại dương. Hãy nhớ rằng mạng là ảo, nhưng nghiệp là thật, và phước báo lại càng thật. Xin nguyện cầu cho tất cả chúng ta, mỗi khi cầm chiếc điện thoại lên, đều giữ được cho mình một cái đầu lạnh của trí tuệ và một trái tim nóng của lòng từ bi. Hãy dùng ngón tay của mình để kiến tạo nên những duyên lành, để che chở cho nhau qua những ngày giông bão của cuộc đời, chứ đừng biến nó thành vũ khí làm tổn thương nhau. Chỉ có như vậy, tổ ấm của bạn, cuộc đời của bạn mới thực sự tràn ngập ánh sáng của hạnh phúc và sự bình an đích thực. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Lời cảm ơn chân thành từ tâm an Phật ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật Ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.